chuẩn thì chị bắt đầu thay lại đi. Kính mời toàn thể cộng đoàn dân Chúa chúng ta hướng về hang đá, giơ tay xin Chúa thánh hóa các lành hang đá. Lạy Cha là vua cả đất trời, trong đêm đông lạnh giá, con một yêu dấu của Cha lặng lẽ chào đời trong căn chuồng bò nghèo nàn dơ bẩn, giữa những người mục đồng rách rưới đơn sơ, trong vòng tay người phụ nữ quê mùa khiêm hạ, để nhắn nhủ chúng con duy nhất một điều là lòng Cha yêu thương chúng con vô bờ bến. Xin thánh hóa chiếc hang đá này trong lúc chúng con cùng Maria và Giuse, cả ca đoàn thiên quốc và những người mục tử cùng chiêm ngưỡng hài nhi Giêsu và cất cao tiếng hát chúc tụng kỳ công của Cha. Xin thánh hóa hang chim bò này thành dấu chứng vững bền của tình yêu Cha đêm nay và mãi mãi. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Thank you.